Trong những video trước, chúng tôi đã kể về những gì Mina phải trải qua vì chồng đưa vợ bé về nhà và còn ra tay đánh đập, đuổi cô đi, nên Mina đã đưa theo 3 đứa con rời khỏi ngôi nhà cũ. Cô dựng một chỗ trú tạm bợ trên núi để sinh sống. Sau đó Mina xuống thành phố đến văn phòng tư pháp nộp đơn xin ly hôn, đồng thời mua một lượng lớn vật dụng sinh hoạt. Liệu đơn ly hôn của Mina có được chấp thuận hay không? Và cuộc sống sau này của cô cùng 3 đứa trẻ sẽ ra sao? Đây đã là ngày thứ 10 Mina nỗ lực xây dựng mái nhà mới. Cô không ngừng cố gắng mỗi ngày. Sáng sớm, bọn trẻ đã thức dậy với vẻ mặt đầy háo hức. Chúng chơi đùa với những hũ đất nặn mà ông chủ cửa hàng bách hóa tặng. Đối với bọn trẻ, đây là những món đồ chơi hiếm hoi ngoài thiên nhiên hoang dã, mang lại cho chúng rất nhiều niềm vui. Mina múc nước cho các con rửa mặt, vệ sinh buổi sáng. Do nguồn nước ở vùng núi vô cùng hạn chế, nên các con chỉ lau sơ mặt, xúc miệng vài ngụm nước, coi như đã xong việc rửa mặt buổi sáng. Người Iran mỗi ngày đều không thể thiếu trà, dù là người lớn hay trẻ nhỏ. Họ đều thích thưởng thức một tách trà đen ngọt. Mọi người ngậm một viên đường trong miệng, rồi nhấp từng ngụm trà đen để cảm nhận vị trà chậm rãi. Gia đình Mina cũng duy trì thói quen này. Có thể thấy văn hóa uống trà đã ăn sâu vào đời sống Iran. Mấy ngày nay, nếu răng của cô con gái bị sưng đau nhẹ, với những triệu chứng nhỏ như vậy, họ thường không đi khám bác sĩ. Người dân vùng núi có những bài thuốc thảo dược riêng. Họ dùng cành và lá của một số loài cây đặc trưng trên núi để giảm đau răng. Mina dùng một cành nhỏ nhẹ nhàng lấy nhựa cây, rồi bôi lên vị trí nướu răng đang sưng đau của con gái. Thông thường chỉ cần bôi vài lần, cảm giác đau nhức sẽ giảm dần. Những kinh nghiệm dân gian này được truyền lại qua nhiều thế hệ, là tài sản quý giá của người dân vùng núi. Đơn xin ly hôn vẫn nằm trong tay Mina. Dù cô đã nộp đơn ly hôn, nhưng khả năng thành công của vụ ly hôn này không cao. Tại Iran, chế độ đa thê là hợp pháp, vì vậy Mina không thể lấy lý do này để yêu cầu ly hôn. Tuy nhiên, vào thời điểm Mina rời khỏi nhà, cô từng phải chịu những lời trách móc từ người chồng. Đây được xem là một lý do hợp lý để ly hôn. Trong quá khứ, địa vị của phụ nữ rất thấp. Họ không có quyền chủ động xin ly hôn. Chỉ đàn ông mới có quyền ly hôn, thậm chí có thể cưới nhiều vợ hoặc đuổi vợ ra khỏi nhà. Những tập tục truyền thống này đã mang lại nỗi đau khổ to lớn cho phụ nữ Iran. Khi đối diện với người chồng, Mina không có đủ thế lực để đuổi người vợ bé đi. Cô chỉ có thể đưa theo 3 đứa con rời đi, dựa vào chính đôi tay mình để xây dựng lại mái nhà. Dù khí hậu Iran vô cùng khô hạn, trong năm hầu như rất ít mưa, nhưng để đề phòng an toàn, Mina vẫn quyết định phủ thêm bạt nhựa lên mái nhà. Tấm bạt nhựa mua ở cửa hàng bách hóa hôm qua cuối cùng cũng đến lúc sử dụng. Phía dựa vào sườn núi gió khá mạnh, rất dễ làm đồ đạc bị thổi rơi. Mina dùng ván gỗ để che kín khu vực này. Để sinh tồn, phụ nữ vùng núi cũng buộc phải học các kỹ năng xây dựng. Những công việc vốn dĩ thuộc về đàn ông, nhưng khi không có chồng bên cạnh, Mina đành phải tự mình hoàn thành tất cả. Lúc này, cậu con trai út Hamid lại bắt đầu khóc. Mina buộc phải tạm dừng công việc đang làm, ôm đứa trẻ vào lòng. Dưới sự ru ngủ dịu dàng của mẹ, Hamid dần chìm vào giấc ngủ. Lúc này Mina mới có thể tập trung trở lại công việc. Cô bắt đầu sửa chữa lại mái nhà, dùng ván gỗ và các cột trống để cố định những khe hở ở phía sườn núi, đảm bảo đá sỏi không còn lăn xuống nữa. Cậu con trai lớn tuy chỉ mới 6, 7 nhưng đã trở thành trợ thủ đắc lực của mẹ. Dù chưa thể làm những việc nặng nhọc, nhưng vẫn có thể hỗ trợ một số công việc nhẹ nhàng hơn. Cậu bé giúp mẹ vận chuyển vật liệu, kéo và giữ các tấm bạt nhựa. Mina dùng ván gỗ trước tiên bịt kín toàn bộ các khe hở trên mái nhà, sau đó dùng kéo cắt lớp bạt nhựa 2 lớp, đủ để phủ kín toàn bộ mái nhà. Cô dùng đinh cố định 4 góc nhằm tránh bị gió thổi bay. Để cố định tấm bạt nhựa chắc chắn hơn và dẫn dòng nước mưa, cô bắt đầu đào rãnh thoát nước. Phần đất đào lên có thể phủ lên mái nhà, giúp gia cố tấm bạt nhựa. Rãnh thoát nước sẽ phân luồng nước mưa chảy thuận lợi sang hai bên, không thấm ngược vào trong nhà. Công việc này đã chiếm gần nửa ngày của Mina. Cô ngồi xuống nghỉ ngơi một lát. Cậu con trai lớn chu đáo cầm lấy chiếc cuốc, giúp mẹ tiếp tục gia cố mái nhà. Sau khi nghỉ chốc lát, mẹ lại tiếp tục làm việc. Đúng lúc này, đứa con trai bỗng òa khóc. Cậu bé bị trượt ngã trong nhà, bàn chân bị trẹo. Mẹ bế con lên kiểm tra cẩn thận, không phát hiện vết thương hở nào, có lẽ là bong gân khớp chân. Sau khi trấn an con, mẹ lại tiếp tục công việc. Đúng lúc này, đứa con trai lại khóc lớn. Cậu con trai lớn Sami bị ngã trong nhà, bàn chân nhỏ bị trẹo. Mẹ bế con lên kiểm tra kỹ càng, không thấy vết thương nào, có thể là bong gân khớp. Mina chỉ có thể nghiền nát một viên đường, đắp lên chỗ bị trẹo của con trai. Đây cũng là cách dân gian của người vùng núi, mong rằng sẽ có tác dụng. Từ đây đến bệnh viện,
phải đi hàng chục cây số xuống thành phố mới có. Những người du mục xử lý các chấn thương như vậy vẫn dựa vào những phương pháp riêng của họ. Đứa trẻ đau đớn khóc không ngừng, trong lòng mẹ cũng vô cùng lo lắng. Nhưng cô không còn cách nào tốt hơn để giúp con nhanh chóng hồi phục. Mina vô cùng tự trách, cô trách bản thân đã không chăm sóc con thật tốt. Nhưng nỗi vất vả của một người mẹ, chỉ những ai từng trải qua mới có thể thấu hiểu. Cô nhẹ nhàng an ủi đứa con bị thương, để con trai nằm xuống nghỉ ngơi một lát, còn cô chỉ có thể tiếp tục làm việc. Vì không thể buông bỏ những đứa con của mình, và cũng vì cuộc sống mưu sinh đầy nhọc nhằn. Mina không cho phép bản thân dừng lại, toàn bộ thời gian của cô đều dành cho lao động vất vả. Khi đứa con vừa được dỗ yên, cậu con trai út lại bắt đầu khóc nức nở, tự mình bỏ tới tìm mẹ. Thằng bé đói bụng, gọi mẹ tìm đồ ăn. Cô con gái thì khá ngoan ngoãn và yên tĩnh, tự chơi một mình với những viên đá. Bàn chân của cậu con trai lớn dường như đã đỡ hơn, không còn đau nhiều như trước. Cậu bé đã có thể đứng dậy đi vài bước. Xem ra những mẹo dân gian của người du mục quả thật vẫn có hiệu quả. Cậu con trai út dần dần yên lặng lại dưới sự vỗ về của mẹ. Cô con gái thì bắt đầu phụ giúp việc nhà. Đã đến giữa trưa rồi, họ cần chuẩn bị bữa trưa, và cô con gái hiểu chuyện, cũng có thể chia sẻ một phần việc gia đình. Sau khi cậu con trai út đã ổn định, Mina bắt tay vào chuẩn bị bữa trưa. Những ngày trước họ chỉ có thể ăn đồ khô, nhưng hôm qua mẹ đã xuống thành phố mua sắm, hôm nay có thể nấu cho các con một bữa ăn nóng hổi. Cô tìm ra chiếc nồi cũ đã mua, rồi cẩn thận rửa sạch, chuẩn bị nấu ăn. Cô ngâm thịt cừu khô trong nước, đợi cho mềm ra, rồi cho vào nồi xào lên. Một mùi thơm đậm đà lan tỏa khắp nơi. Đồng thời nước trong nồi cũng bắt đầu sôi. Mina bẻ nhỏ mì khô đã mua, cho vào nồi nấu chín. Đối với những đứa trẻ vùng núi, đây đã là một bữa ăn vô cùng quý giá, bởi vì các em rất hiếm khi có cơ hội được ăn những món như vậy. Mì đã chín, nhưng thịt cừu khô vẫn chưa mềm hẳn. Mina múc trước một bát mì cho những đứa trẻ đang đói cồn cào ăn tạm. Sau đó Mina trộn mì với phần thịt đã xào, rồi tiếp tục om trong nồi. Nhân lúc này, Mina tiếp tục hoàn thành những công việc còn lại. Cuối cùng, Mina đã phủ đất lên toàn bộ các tấm bạt nhựa. Ngôi nhà mới lại được hoàn thiện thêm một chút, dù có mưa xuống cũng sẽ không còn vấn đề gì nữa. Vừa lúc Mina làm xong, bữa trưa cũng đã chín. Mina gọi các con vào trong nhà ăn trưa cùng nhau. Cô con gái trải bữa ăn ra. Món chính hôm nay là bánh mì dẹt. Đây là lương thực chính của họ. Thông thường họ chỉ ăn bánh mì không có thói quen kèm theo thức ăn khác, nhưng hôm nay thì khác. Mẹ đã cho thêm một ít thịt cừu khô cho các con, trộn cùng với bánh mì dẹt. Bọn trẻ có thể cuốn lại để ăn, giống như một chiếc hamburger ở thành phố. Bữa ăn giản dị này khép lại một ngày lao động vất vả. Đây là phim tài liệu về Mina. Hẹn gặp lại các bạn ở tập sau.